Chị họ khoe khoang với chúng tôi về anh bạn trai Phú Nhị Đại. Nhưng tôi nhận ra, anh ta là bệnh nhân số không mắc bệnh hoa lơ ở khoa hậu môn của chúng tôi. Thế là tôi tìm gặp riêng chị họ. Chị nên đổi người khác đi, tiện thể kiểm tra sức khỏe luôn. Chị họ hiểu ra, vội đi bệnh viện, nhờ thế mới tránh được căn bệnh kỳ lạ. Nhưng để trả thù bạn trai cũ, chị ấy tung chuyện này lên mạng. Em họ tôi là bác sĩ ở bệnh viện Phổ Tây. Cô ấy tận mắt chứng kiến. Danh tiếng tôi mất thì thôi. Nhưng tôi không chịu nổi việc những cô gái vô tội bị lừa. Chị họ nhờ đó nổi như cồn, thành hot cân mạng. Còn tôi vì lộ thông tin bệnh nhân mà bị bệnh viện đuổi. Sau đó, ca Phú Nhị Đại phát điên, ném cả nhà chúng tôi xuống biển. Mở mắt lần nữa, tôi trở về ngày chị họ dẫn bạn trai về. Chỉ thấy chị họ nép vào gã Phú Nhị Đại, khoe với tôi. Hi hi, nếu không có gì bất ngờ, đây sẽ là anh rể tương lai của em đấy. Anh ấy là tiểu thái tử nổi tiếng ở Thượng Hải. Chị đã thấy bạn trai em trướng mắt từ lâu. Sau này để anh rể giới thiệu người tốt hơn cho em. Nghe những lời quen thuộc này, tôi mới nhận ra mình tái sinh. Nghĩ đến kiếp trước, tôi tức giận nhìn đôi trai tệ gái xấu trước mặt. Chị họ giật mình. Sisi, em sao thế? Đáng sợ quá. Tôi vội kìm cơn giận. Không có gì, chúc mừng chị nhé. Thấy tôi thật lòng chúc mừng. Mắt chị họ lóe lên chút bực bội. Quả nhiên chị ấy muốn tôi ghen tức. Nhưng tôi chẳng màng. Dù sao hoa lơ với rắn độc cũng hợp đôi nhỉ. Chẳng mấy ngày, chị họ dẫn bạn trai về nhà. Bác hai và cô hai mừng rơn. Mời luôn nhà tôi, đi ăn ở khách sạn lớn ngoại thành. Trên bàn ăn, nhà cô hai đưa tôi cái chân quà rỗng. Sisi ăn nhiều vào, con quà này tới 5.000 một con đấy. Nói xong, cô ấy gắp 2 miếng thịt qua, cho chị họ và gã hoa lơ. Vừa gắp vừa lải nhải với mẹ tôi, anh chị cả. Sisi năm nay 25 rồi. Không tính chuyện lớn cho con bé sao? Mẹ tôi hiểu ngay ý cô hai. Cười đáp lại, em dâu nói phải. Đúng thế thật, em cười không tốt, nên mới ra nông nỗi này. Cô hai nghe xong mặt cứng lại. Bác hai cũng sa sầm mặt. Dù sao bác chỉ là tổ trưởng công ty xây dựng. Còn bố tôi là viện trưởng bệnh viện hạng Anh. Bác luôn canh cánh chuyện này. Thấy mình thua anh cả. Bố tôi chẳng biết làm sao. Đành cười khổ dỗ mẹ tôi. Bác ấy đâu định gây chuyện. Nhưng bác hai lại trút giận lên tôi. Sisi, cháu nói thật xem. Lần trước ở viện, cháu với bác sĩ nam kia lôi lôi kéo kéo. Có phải đang yêu không? Cậu đó trông keo kiệt quá chừng. Đừng bảo là dạng Phượng Hoàng Nam đấy nhé. Nghe thế, bố mẹ tôi cũng nhìn sang đầy quan tâm. Tôi thầm thấy ngán, nhưng vẫn cười đáp, bác hai nói có lý. Về nhà cháu chia tay ngay. Nói xong, tôi chuyển chủ đề sang chị họ. Nhưng hình như chị họ còn lớn hơn tôi 2 tuổi nhỉ. Chắc sắp qua tuổi sinh đẻ tốt nhất rồi. Chị họ lườm tôi cháy mặt. Mặt cô hai cũng tối sầm. Nhưng vì ông rể vàng còn ngồi đây. Cô hai gượng cười, hi hi. Cháu thích đùa quá. Chị mới 27 thôi. Thể chất từ nhỏ đã khỏe. 5 năm ôm 3 đứa vẫn được. Cuối cùng bữa ăn vẫn tàn trong lặng lẽ. Lên xe, mẹ tôi chợt nhớ ra gì đó. Hỏi bố tôi, ông Trang, bệnh viện mình đâu có Phú Nhị Đại họ Tôn nào. Liệu có vấn đề gì không? Có nên thuê người điều tra không? Bố tôi cũng thấy nghi nghi. Rõ ràng bắt đầu để tâm chuyện này. Thấy thế, tôi vội khuyên, mẹ ơi, bác hai, cô hai quý ông rể này lắm. Mẹ làm vậy, họ chỉ nghĩ nhà mình cố ý làm chị họ xấu hổ. Với tính cẩn thận của bác hai, cô hai, chắc chắn họ sẽ tự điều tra. Nhà mình khỏi lo chuyện này. Bố mẹ cuối cùng bỏ ý định. Tôi thở phào. Nhưng chưa kịp thư giãn bao lâu, bố tôi lại hỏi, chuyện bạn trai con là sao vậy? Tôi đành thật thà khai. Hình như anh ấy là học trưởng cùng trường chị họ. Chị ấy nhờ con chăm sóc anh ấy chút. Con thấy anh ấy thật thà, đáng tin, nên đồng ý qua lại. Nhưng mà... Mẹ tôi vội hỏi, nhưng sao? Nhưng thế nào? Sau đó tôi kể chuyện anh ta cờ bạc cho bố mẹ. Lần này bố mẹ hoàn toàn thất vọng về chị họ. Chị họ rõ ràng biết gã Phượng Hoàng Nam đó. Vậy mà vẫn giới thiệu cho tôi. Chỉ có thể nói chẳng có ý tốt. Trong tình huống này, bố mẹ tôi cũng chẳng muốn xen vào chuyện chị họ nữa.
Chị họ và gã bệnh Hoa Lờ tiến triển nhanh. Yêu 3 tháng đã bàn chuyện cưới xin. Gã Phượng Hoàng Nam gần đây cũng tìm tôi. Sisi, sao em không liên lạc với anh? Tan làm là về nhà ngay. Anh nhớ em lắm. Nói xong, anh ta tủi thân hỏi. Có phải em thấy anh vừa dở? Gia cảnh lại tệ. Không xứng với em không? Nói thật, anh ta trông cũng được. Là kiểu tôi thích. Nhưng nhớ lại kiếp trước. Tôi gật đầu. Anh vào viện 2 tháng rồi. Chưa làm nổi một ca mổ. Cứ thế này mãi. Tôi thấy anh đúng là không xứng thật. Anh ta bị tổn thương lòng tự trọng. Lùi thủi bỏ đi. Còn tôi thì nhún vai. Dù gì cũng là lính mới. Phải rèn luyện chứ. Tôi với anh ta cùng khoa. Nhưng tôi được theo giám đốc khoa tim mạch hàng đầu. Không chỉ vì xuất phát điểm cao, mà phần lớn là nhờ tôi nỗ lực. Từ thực tập đến giờ, tôi đã tích lũy hơn 50 ca mổ. Còn anh ta chẳng có năng lực, chẳng biết tranh thủ. Chẳng lẽ đợi người khác mời anh ta học? Lúc ăn ở căng tin, anh ta lại tìm tôi. Sisi, anh sai rồi. Anh nghĩ thông suốt. Dù mọi người không ưa anh sẵn sàng thay đổi vì em. Như vậy mới bảo vệ em tốt hơn. Cho em điều em muốn. Chúng tôi cùng cười. Anh đáng lẽ phải thế từ lâu. Anh ta dường như chẳng ngờ tôi phản ứng vậy. Cười bảo, Sisi, vẫn thích đùa thế này. Dạo này anh thật sự khổ lắm. Anh sẵn sàng phấn đấu vì em. Nhưng định kiến đâu thay đổi ngay được. Em thân với giám đốc Liêu lắm nhỉ, liệu có thể? Quả nhiên anh ta vẫn trơ trẽ như vậy. Kiếp trước anh ta cũng đòi hỏi thế. Tôi từ chối vì anh Liêu bận lắm. Anh ta vì thế ôm hận. Có lần, gia đình bệnh nhân không hài lòng kết quả mổ của anh Liêu. Anh ta cố ý kích động họ. Kết quả anh Liêu bị đâm 4 nhát. May mắn giữ được mạng. Nhưng không mổ được nữa. Nghĩ tới đây, tôi giận sôi người. Pha Sân, chúng ta chia tay đi. Anh ta sững sờ. Khóc lóc cầu xin, sao vậy chứ? Sisi, anh làm thế là vì tương lai chúng ta mà. Mẹ em nói. Đợi em vững chân ở đây. Anh sẽ đỡ phải khổ sở. Sau này anh lo ngoài, cố gắng phấn đấu. Em lo chồng, dạy con giúp chồng, chẳng tốt sao? Tôi hơi ngán. Anh là Phượng Hoàng Nam à? Lần này anh ta hoảng thật. Dĩ nhiên không. Sao em lại nghĩ thế được? Tôi thở dài một hơi. Tôi thấy bố nói đúng. Thời đại này rồi, mà vẫn muốn con gái hy sinh lợi ích để trải đường cho đàn ông. Loại người đó chẳng tốt lành gì. Huống chi còn khối gã Phượng Hoàng Nam. Đến ăn uống cũng để con gái trả tiền. Nói xong, tôi nghi ngờ nhìn anh ta. Anh trước đây mượn tôi mấy lần tiền rồi. Hình như chưa trả lần nào. Sisi, em biết mà, gần đây anh hơi. Tôi tranh thủ chen vào. Có phải giờ rộng rãi rồi không? 2 hôm trước chị tôi còn bảo anh đầu tư kiếm được 40 vạn. Đang tính mua xe nữa. Anh ta ngẩn ra ngay. Chị họ em nói sao? Chị ấy bảo anh chơi cổ phiếu trúng lớn. Giờ còn định tìm em vay tiền mua nhà. Nói xong, tôi bực bội nhìn anh ta. Những lời yêu thương anh nói trước đây là giả đúng không? Chuyện này anh chẳng bao giờ kể với em. Nếu không phải em vẫn mù tịt. Anh ta vội ôm tôi vào lòng. Sao có thể chứ? Anh yêu em còn không kịp. Nhưng mẹ em bảo, tiền ở đâu thì tình ở đó. Ngày đầu yêu mẹ, bố em đã nộp luôn thẻ lương cho mẹ. Anh ta sốt ruột. Có thể đừng suốt ngày mẹ em nói. Mẹ em bảo tình yêu là chuyện 2 người không? Nhưng mẹ em còn nói, khi em cưới, sẽ cho em một căn biệt thự làm của hồi môn, cộng thêm 200 vạn tiền mặt. Anh ta lập tức nở nụ cười. Mẹ em không? Mẹ ta thật sự nói thế à? Tôi đưa thẳng ảnh biệt thự và xe cho anh ta xem. Thấy tôi cười rạng rỡ trong ảnh nhà và xe. Mắt anh ta lóe lên ánh sáng mờ ám. Cơ hội cuối cùng cũng đến. Tôi thẳng tay đẩy anh ta ra. Pha Sân, tôi thấy chúng ta không hợp. Thôi bỏ đi. Anh ta sốc. Sisi, trước giờ chẳng phải chúng ta vẫn ổn sao? Anh sai đâu anh sửa, được không? Đừng bỏ anh. Nhưng tôi hơi do dự. Nhưng em là con gái của mẹ. Anh thích con gái của mẹ mà. Nghe lời mẹ sẽ phát đạt. Tôi vẫn lưỡng lự. Nhưng anh chẳng chịu tiêu tiền với em. Chị họ biết anh kiếm được tiền. Mà em thì không. Anh ta nghiến răng. Anh kiếm tiền chẳng phải để em tiêu sao? Vợ yêu, anh chuyển cho em ngay đây.
Nhìn tin nhắn báo tiền về tài khoản, tôi không nhịn nổi cười. Gã đàn ông này đúng là thằng 40 vạn. Đáng tiếc lại là bẫy lừa. Phía sau chờ anh ta là món nợ 500 vạn. Nếu không, anh ta đâu liều mạng cùng gã hoa lơ hại cả nhà tôi. Thương bố mẹ tôi, cần cù xây dựng mọi thứ, lại bị đám súc sinh này hái quả. Giờ đến lượt chúng nếm mùi phản phệ rồi.